Nếu bạn là fan của nhạc Hàn Quốc, của phim Hàn Quốc hay đơn giản chỉ là con nghiện của đồ ăn Hàn Quốc, chắc chắn bạn sẽ phải đồng ý một điều. Người Hàn Quốc luôn phát cuồng vì gà rán. Nếu bạn từng xem phim Hàn, nhiều khi bạn sẽ thấy những cảnh các nhân vật ngồi ăn gà rán, uống bia, cười nói rôm rả. Gà rán theo một số thống kê được cho là xuất hiện ở khoảng 80% các bộ phim Hàn Quốc từ quãng năm 2010 cho đến nay, với một số cảnh kinh điển. Ví dụ như là trong phim Vì sao đưa anh tới, nhân vật đã gọi giao hàng gà rán và ăn ngon lành, khiến khán giả phải thèm thuồng. Hay như trong phim Cô nàng cử tạ Kim Bok Ju, các vận động viên đã tụ họp ăn gà rán để giải tỏa áp lực. Hoặc trong phim Hạ cánh nơi Anh, các bà cô ở Triều Tiên đã mê mẩn gà rán. Những cảnh này không chỉ là những cảnh bình thường mà còn giúp quảng bá văn hóa gà rán ra toàn cầu. Nhưng tại sao gà rán lại trở thành một tôn giáo ở Hàn Quốc? Và làm thế nào mà món ăn này không chỉ là món ăn mà còn trở thành một phần của văn hóa Hàn Quốc? Nói chung thì gà rán ở Hàn Quốc giống như là phở ở Việt Nam. Nếu mà bạn đi dạo trên đường phố của Seoul bất kể ngày hay đêm, bạn thấy gì? Đó là những quán gà rán mọc lên như nấm, từ những thương hiệu lớn, những thương hiệu đình đám của Hàn Quốc cho đến những quán nhỏ xinh của các gia đình bán lẻ. Hàn Quốc có hơn 30.000 quán gà rán nhượng quyền, chưa kể những quán bán lẻ thật khó mà đếm nổi. Để dễ hình dung, cứ mỗi km vuông ở Seoul, bạn có thể bắt gặp ít nhất là một quán gà rán. Gà rán ở Hàn Quốc không chỉ là một món ăn mà còn là một hiện tượng văn hóa. Nó xuất hiện trong phim ảnh, trong các buổi tụ họp bạn bè và thậm chí trong cả những lễ hội lớn. Nhưng điều gì đã khiến gà rán trở thành một món ăn quốc dân đến như vậy? Để hiểu tại sao gà rán lại thống trị Hàn Quốc, chúng ta một lần nữa phải quay ngược thời gian giống như bao video trên kênh của mình. Gà rán không phải là món ăn truyền thống của Hàn Quốc mà bắt nguồn từ Mỹ. Tức là ngày xưa, người Hàn Quốc không ăn gà rán như bây giờ mà ăn như kiểu là người Việt Nam vậy. Làm thế nào mà món ăn ngoại lai này, tạm gọi là như thế, lại trở thành biểu tượng văn hóa của xứ sở kim chi? Gà rán được cho là xuất hiện khi mà quân đội Mỹ đã đóng quân tại Hàn Quốc và sau đó nó đã trở thành những trào lưu vào những năm 1970 khi mà kinh tế Hàn Quốc bắt đầu có những dấu hiệu khá lên và các chuỗi thức ăn nhanh của Mỹ như là KFC và Popeye mở cửa tại Seoul. Thời điểm này, Hàn Quốc đang phát triển kinh tế và sau chiến tranh, người dân bắt đầu tò mò với những món ăn phương Tây. Có tiền thì bắt đầu đi thử những món ăn lạ. Gà rán với lớp vỏ giòn và giá cũng dễ tiếp cận, nhanh chóng trở thành một món ăn thời thượng, một trào lưu của giới trẻ, giống như là thức ăn nhanh đã đổ bộ vào Việt Nam trong những năm đầu. Tuy nhiên, gà rán kiểu Mỹ lúc bấy giờ chưa thực sự hợp với khẩu vị của người Á Đông và cụ thể là của người Hàn. Người Hàn thích các món có sốt đậm đà, có gia vị mạnh, trong khi gà rán Mỹ thường chỉ tẩm bột và chiên. Điều này đã thúc đẩy các đầu bếp Hàn Quốc cải tiến món gà rán của mình để cho nó phù hợp hơn với thực khách. Đến những năm 1980, các thương hiệu nội địa của Hàn Quốc đã bắt đầu ra đời, đánh dấu bước ngoặt cho gà rán Hàn Quốc. Họ biết khẩu vị của người Hàn, họ giữ lớp vỏ giòn đặc trưng nhưng mà thêm những loại nước sốt đậm đà chất Hàn Quốc, ví dụ như loại nước sốt cay nồng, sốt mật ong hay là sốt tỏi đậu nành. Những cải tiến này khiến gà rán trở nên gần gũi hơn với người dân Hàn Quốc. Cột mốc lớn tiếp theo đó là sự ra đời của Kyochon vào năm 1991. Kyochon đã nâng tầm gà rán với sốt tỏi đậu nành độc quyền và kỹ thuật chiên 2 lần tạo độ giòn hoàn hảo. Kể từ đó, gà rán không chỉ là một món ăn mà nó là một ngành công nghiệp với hàng loạt thương hiệu cạnh tranh để tạo ra những món gà ngon nhất. Đến những năm 2000, gà rán chính thức lên ngôi nhờ sự bùng nổ của phim Hàn Quốc, của nhạc Hàn Quốc. Những bộ phim như đã nói thường xuyên cho thấy cảnh nhân vật chính ăn gà rán, tạo hình ảnh gần gũi hấp dẫn mà người Hàn Quốc ăn thì ngon lắm. Những cảnh này cũng giúp quảng bá gà rán Hàn Quốc ra toàn cầu, khiến du khách khắp nơi đổ về Seoul để thử món ăn thần thánh này. Và phải nói là khi xem phim, nhìn người ta ăn thì quá là ngon và mình cũng muốn thử xem ăn gà rán Hàn Quốc nó như thế nào. Hơn thế nữa, Hàn Quốc cũng nổi tiếng với nhịp sống nhanh và áp lực cao. Đây là một trong những quốc gia có tỷ lệ làm thêm giờ cao nhất trên thế giới. Nhiều người làm việc hơn 50 giờ mỗi tuần. Học sinh, sinh viên thì cũng học hành cực kỳ căng thẳng, áp lực thi cử thì cực kỳ khốc liệt. Trong bối cảnh đó, gà rán là cách để người Hàn xả stress, ăn nhanh, ăn tiện và ăn cũng ngon. Ví dụ như là sau một ngày mệt mỏi, bạn ngồi xuống với một đĩa gà rán nóng hổi, cắn một miếng giòn tan, nhấp một ngụm bia tươi mát lạnh, mọi lo lắng dường như tan biến. Theo một khảo sát tại Hàn Quốc, hơn 60% người Hàn Quốc ăn gà rán ít nhất một lần mỗi tháng để thư giãn và tận hưởng thời gian với bạn bè cũng như là gia đình.
Một trong những điểm đặc biệt nhất của gà rán Hàn Quốc đó là vị của nó. Vị của nó thì không giống KFC, cũng không giống với McDonald's. Gà rán Hàn Quốc có những đặc điểm khiến nó trở thành huyền thoại mà ai ăn cũng phải mê. Điểm đầu tiên khiến gà rán Hàn Quốc hạ gục mọi thực khách chính là lớp vỏ giòn tan bên ngoài, nhưng bên trong thịt lại mềm và mọng nước, không hề khô khốc. Bí quyết nằm ở kỹ thuật chiên 2 lần. Gà được chiên ở nhiệt độ thấp để chín đều, sau đó chiên lại ở nhiệt độ cao để tạo độ giòn hoàn hảo. Nhưng điều làm gà rán Hàn Quốc thực sự khác biệt chính là nước sốt. Có lẽ là ở phương Tây người ta không quan tâm nhiều đến nước sốt như cách ăn của người phương Đông. Không chỉ chiên xong rồi ăn, gà Hàn Quốc thường được phủ một lớp sốt đậm đà, ngọt, cay, chua, béo. Một số loại sốt kinh điển mà người ta thường nhắc đến, ví dụ như là sốt chua ngọt, sốt mật ong, sốt phô mai hay là sốt tỏi đậu nành. Và gà Hàn Quốc thì không chỉ dừng lại ở chuyện chiên bình thường. Người ta còn sáng tạo ra các món như là gà nướng, gà xào, gà phủ phô mai, vân vân và vân vân. Sự sáng tạo này biến món gà rán từ một món ăn nhanh trở thành một trải nghiệm ẩm thực đúng nghĩa tại Hàn Quốc. Lại nói về phim Hàn Quốc, chắc bạn không xa lạ gì với cảnh nhân vật ngồi trong quán vừa ăn gà rán vừa uống bia. Và đây, điều này được gọi là chimaek, ghép của chi trong chicken có nghĩa là gà và maekyu có nghĩa là bia. Chimaek không chỉ là ăn uống mà còn là văn hóa thực sự ở Hàn Quốc, một cách để người Hàn thư giãn và gắn kết. Nó bắt đầu bùng nổ vào năm 2002. Năm này bạn biết đến sự kiện gì không? Đó là khi Hàn Quốc và Nhật Bản đồng đăng cai tổ chức World Cup và Hàn Quốc vào đến bán kết. Cuối cùng thì họ thua trong trận tranh hạng 3 và giành vị trí thứ 4 tại FIFA World Cup. Người dân mới đổ ra đường ăn mừng, tụ tập tại các quán gà rán để mà xem bóng đá, vừa ăn gà vừa uống bia. Cảm giác cắn một miếng gà, nhấp một ngụm bia giữa không khí sôi động xem bóng đá đã khiến cho chimaek trở thành một combo quốc dân. Kể từ đó, mỗi khi có sự kiện thể thao hay đơn giản là tụ họp bạn bè, chimaek luôn là lựa chọn số 1. Combo này không chỉ dành cho giới trẻ, học sinh, sinh viên, dân văn phòng, thậm chí là gia đình, ai cũng mê cái combo này. Từ những cái quán có thương hiệu nổi tiếng ở Seoul, thường đông nghịt vào buổi tối, đặc biệt là cuối tuần, cho đến những quán ven đường, thì lúc nào các món gà rán như vậy cũng thu hút thực khách. Ở Hàn Quốc, đây không chỉ là món ăn, mà là một cách để chia sẻ niềm vui và xua tan mệt mỏi. Một lý do nữa khiến gà rán được yêu thích ở Hàn Quốc vì nó phù hợp với mọi lứa tuổi. Theo một khảo sát của Bộ Nông lâm ngư Hàn Quốc vào năm 2023, gà rán là món ăn được yêu thích nhất trong các bữa ăn gia đình, thậm chí là vượt qua cả kim chi. Điều này cho thấy sức hút của nó không chỉ nằm ở hương vị mà còn nằm ở tính đa dạng. Với trẻ con thì trẻ con yêu thích gà sốt mật ong ngọt nhẹ, ít cay. Với giới trẻ, tức là thanh thiếu niên một chút, thì phát cuồng với gà cay hoặc gà phô mai béo ngậy. Với người lớn tuổi thì thích gà nướng hoặc là gà sốt tỏi đậu nành ít dầu, vừa ngon lại vừa tốt cho sức khỏe. Sự đa dạng này đã khiến gà rán trở thành lựa chọn hoàn hảo cho mọi dịp. Ăn nhanh thì có gà rán, tiệc sinh nhật có gà rán, họp mặt gia đình cũng có gà rán. Theo các khảo sát tại Hàn Quốc, món này được xem là món ăn bình dân, giá cả phải chăng. Nếu mà quy đổi ra tiền Việt, ước chừng khoảng 400 cho đến 600 nghìn đồng tiền Việt cho một suất ăn từ 2 đến 3 người, tức là nó phù hợp với mọi túi tiền. Thế nên ngành công nghiệp gà rán tại Hàn Quốc cũng cực kỳ phát triển. Đây là một chiến trường cạnh tranh thực sự. Ngành gà rán nhượng quyền đạt giá trị vào khoảng 2,2 tỷ đô la Mỹ tại Hàn Quốc. Đây là một con số khổng lồ, cho thấy sức hút rất lớn của món ăn này. Ngày nay, dịch vụ giao hàng tận nơi là yếu tố quan trọng giúp gà rán phổ biến. Ở Hàn Quốc, cũng giống như ở Việt Nam, bạn chỉ cần mở những ứng dụng, chọn món gà yêu thích và trong vòng 10, 15, 20, 30 phút, gà rán nóng hổi đã đến tận cửa. Hơn 70% đơn hàng gà rán tại Seoul được đặt qua ứng dụng giao hàng, đặc biệt là buổi tối hoặc cuối tuần, theo thống kê của tờ Korea Times. Gà rán Hàn Quốc không chỉ là mưa làm gió ở quê nhà mà còn chinh phục thực khách toàn cầu. Theo tạp chí uy tín Forbes, gà rán Hàn Quốc là một trong những xu hướng ẩm thực hot nhất thập kỷ bên cạnh phở Việt Nam và sushi Nhật Bản. Tại Việt Nam, bạn có thể tìm thấy những quán gà rán kiểu Hàn Quốc ở những khu đông người Hàn Quốc sinh sống và chỗ này thì đông người Việt Nam cũng đến, với hương vị đôi khi được Việt hóa một chút như là thêm sốt tương ớt hoặc là giảm độ cay. Sự lan tỏa của gà rán Hàn Quốc còn nhờ làn sóng văn hóa Hàn Quốc khi K-pop và K-drama trở nên phổ biến. Nhiều người muốn ăn thử món ăn mà thần tượng của họ yêu thích, muốn thử cái món xuất hiện trong những bộ phim và gà rán đã trở thành đại sứ ẩm thực của Hàn Quốc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.